Chào mừng quý thính giả đang theo dõi bản tin trong ngày. Bộ phim lớn đang công chiếu cả thế giới hóng xem. Việt Nam 3 lần đánh giặc Covid. Tập 1. Không có ai bị tử vong vì nhiễm Covid-19. Khác với Trung Quốc, Ý, Nhật Bản, Hàn Quốc hay Mỹ đều đang ghi nhận hàng chục ngàn, hàng trăm ca nhiễm Covid-19. Trung Quốc, Ý và Mỹ có số người tử vong cao lên đến hàng nghìn. Nhật Bản và Hàn Quốc đều ghi nhận những ca tử vong, thì Việt Nam cho đến thời điểm hiện tại không hề ghi nhận ca tử vong nào do Covid-19 gây ra. Tập 2. 3 lần Việt Nam cử máy bay đón công dân về từ vùng dịch hoàn toàn miễn phí. Hãng hàng không quốc gia cũng miễn phí toàn bộ vé bay cho người hoàn thành cách ly về nhà. Gần 10.000 người Việt Nam đã được đón từ khắp các nơi trên thế giới. Chính phủ Việt Nam luôn cân nhắc đến phương án đón công dân trở về Việt Nam từ vùng dịch và sẽ hỗ trợ 100% chi phí di chuyển. Bên cạnh đó, với những người đã hoàn thành thời gian cách ly, Vietnam Airlines sẽ hỗ trợ vé máy bay miễn phí để họ về nhà, trong khi tại Mỹ hoặc Nhật thì tất cả các công dân của họ phải chi trả khoản tiền này. Tập 3. Chữa trị miễn phí cho người Việt Nam bị nhiễm Covid-19, xét nghiệm cách ly miễn phí đối với người nước ngoài. Bảo hiểm xã hội Việt Nam thực thi chi trả 100% chi phí điều trị cho tất cả các trường hợp dương tính với Covid-19 là người Việt Nam. Đối với người nước ngoài, chính phủ chi trả tiền xét nghiệm cách ly. Ở Mỹ, một bệnh nhân phải trả hóa đơn 34.000 USD để xét nghiệm Covid-19. Tập 4. Thực phẩm hoàn toàn miễn phí. Tất cả các khu vực bị cách ly vì dịch đều sẽ được nhà nước cấp phát thực phẩm miễn phí theo tiêu chuẩn và đầy đủ dinh dưỡng. Tập 5. Việt Nam là quốc gia đầu tiên trên thế giới hoàn thiện phác đồ điều trị hiệu quả Covid-19. Theo Bộ Y tế, sau quá trình nghiên cứu điều trị, hiện Bộ đã đưa ra phác đồ điều trị hiệu quả Covid-19 và sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với các quốc gia đang có dịch. Tập 6. Sản xuất thành công bộ kit xét nghiệm nhanh Covid-19. Đến nay, đã có gần 20 quốc gia đặt bộ kit xét nghiệm nhanh Covid-19 của Việt Nam, trong đó có rất nhiều quốc gia phát triển. Tập 7. Quân đội Nhân dân Việt Nam sẵn sàng vào rừng lập trại, nhường doanh trại cho người dân cách ly. Sau khi có quyết định chính thức sử dụng một số doanh trại của các đơn vị trong quân đội, Bộ đội Việt Nam tại các vùng biên giới cách ly công dân trở về từ vùng dịch đã vào rừng rậm lập trại, sinh hoạt trong rừng, nhường doanh trại cho dân, kiểm soát vượt biên trái phép. Hiện trên thế giới chưa quân đội nào làm vậy. Tập 8. Những lão tướng ngành y vào cuộc. Hơn 280 y bác sĩ đã về hưu ở Hà Nội tình nguyện xin được tham gia chống Covid-19. Họ dù lớn tuổi nhưng cũng quyết không ngồi yên. Tập 9. 600 chiến sĩ mặc áo blue mới chuẩn bị lâm trận. Có 600 sinh viên năm thứ tư của các trường đại học y dược tình nguyện tham gia chống Covid-19 trên khắp mọi miền đất nước, quyết đem tuổi trẻ của mình cống hiến cho đất nước. Tập 10. Rất nhiều khách sạn xin làm nơi cách ly miễn phí. Một khách sạn 4 sao tại Quảng Ninh đã chủ động làm đơn xin cách ly 157 người. Thực đơn tại cơ sở rất chất lượng, mỗi bữa trị giá 180.000 đồng. Bên cạnh đó, còn rất nhiều khách sạn ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng cũng đã tình nguyện sử dụng cơ sở vật chất của mình làm nơi cách ly người về từ vùng dịch. Tập 11. Nghệ sĩ vào cuộc. Ca sĩ Hà Anh Tuấn quyên góp 2 tỷ cho 3 phòng áp lực âm. Diễn viên Chi Pu quyên góp 5.000 bộ đồ bảo hộ, 1 tỷ đồng để làm phòng áp lực âm. Hoa hậu Mai Phương Thúy xin được gặp Thủ tướng để ủng hộ 20 tỷ đồng cùng nhà nước chống dịch. Đàm Vĩnh Hưng, Cát Phương, Ngô Thanh Vân cũng đóng góp 12,5 triệu đồng tại công an phường. Tập 12. Toàn dân cùng chung tay chống dịch Covid-19, người có tiền rút tiền, người có sức giúp sức. Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhiều cơ quan đơn vị, tổ chức cá nhân đã phát huy trách nhiệm của mình cùng chung tay ủng hộ phòng chống dịch Covid-19. Chỉ trong một ngày đầu tiên, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã đại diện nhận ủng hộ và đăng ký ủng hộ từ các cơ quan, các đơn vị, các tập đoàn, tổng công ty ở trong và ngoài nước với tổng số tiền gần 40 tỷ đồng chỉ sau 3 ngày kêu gọi. Tập 13. Không có một ai bị bỏ lại phía sau. Người ta có thể rời xa Tổ quốc nhưng Tổ quốc thì không bao giờ rời xa đứa con của mình. Cuốn hộ chiếu màu xanh đã có lúc bị ghẻ lạnh vì nó quyền lực yếu. Nhưng giờ đây khi cầm trên tay cuốn sổ hộ chiếu màu xanh đẹp đẽ ấy, mỗi người đều có thể an tâm tự nhủ sắp về Tổ quốc rồi, sống rồi. Vậy nên hãy tự hào về đất nước của chúng ta. Chung lưng đấu cật, có rau ăn rau, có cháo ăn cháo cùng vượt qua đại dịch. Dân tộc Việt Nam muôn lắm. Yêu dân tộc Việt Nam máu đỏ da vàng. Hãy chia sẻ lan tỏa yêu thương để tiếp thêm sức mạnh cho đồng bào Việt Nam chiến thắng đẩy lùi đại dịch Covid nhé. Bạn có thấy mình tự hào là người Việt Nam không?